Nhắc đến những điểm đến tâm linh, chắc hẳn trong mỗi người chúng ta sẽ nghĩ ngay đến Hà Nội. Nơi đây không chỉ biết đến là trung tâm chính trị của đất nước, mà còn là trung tâm Phật giáo của cả nước. Đến với Hà Nội, du khách sẽ được khám phá rất nhiều ngôi chùa cổ, đền cổ, có niên đại hàng ngàn năm tuổi. Một trong số đó phải kể đến đền Kim Ngưu, với truyền thuyết về châu vàng. Ngôi đền nằm bên hồ Tây, cạnh phủ Tây Hồ, có lịch sử hàng trăm năm tuổi. Đền ông, phủ bà, đó là cách gọi của người dân làng Tây Hồ, với phủ bà, là phủ Tây Hồ thờ mẫu Liễu Hạnh. Đền ông, tức đền ông Châu Vàng, hay còn gọi đền Kim Ngưu. Nói đến thần Châu Vàng thờ tại đền Kim Ngưu, có rất nhiều sách ghi chép lại như, Bắc Thành Địa Dư Chí, Đại Nam Nhất Thông Chí, Đồng Khánh Dư Địa Chí, Thăng Long Cổ Tích Xảo, và Tây Hồ Ký. Chương truyền vào cuối đời Đường, Cao Biền thấy vùng đất Giao Châu, rất linh thiêng, có thể sinh ra nhiều nhân tài, chống lại Bắc Quốc, nên đã đến nhiều nơi ở vùng này để trấn yểm, đào đứt long mạch. Một hôm Cao Biền đến đất Duy Tiên, nay thuộc huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam, khai thông chặt đứt long mạch núi Phục Tượng, Đội Sơn, thần núi Đội Sơn hóa thành châu vàng, phóng ánh sáng rực rỡ, chạy theo sông Hồng lên đến đầm Xác Cáo, hồ Tây ngày nay rồi biến mất. Nhưng vết chân châu để lại, tạo nên dòng chảy gọi là sông Kim Ngưu, nơi châu vàng biến mất gọi hồ Kim Ngưu, hồ Tây ngày nay. Lại có thuyết truyền rằng, Cao Biền đào núi Lạng Kha, Từ Sơn, Bắc Ninh, thì bỗng có châu vàng trong núi lao ra, chạy đến đầm Xác Cáo thì biến mất, châu chạy đến đâu thành sông đến đấy, nên gọi là sông Kim Ngưu, đầm Xác Cáo đổi tên thành hồ Kim Ngưu. Lại có thuyết khác rằng, Nguyễn Minh Không, tức Không Lộ Thiềm Sư, là vị cao tăng đắc đạo ở Tây Trúc. Thiềm sư rất giỏi chữa bệnh, có lần con vua Tống Thái Tông mắc bệnh lạ, nhà vua cho mời Không Lộ sang chữa trị. Sau khi chữa trị cho con vua Tống, cảm mến tài năng của ông, nên vua Tống cho ông vào kho báu, chọn đồ tùy ý để ban thưởng cho ông. Ngài Không Lộ dùng phép thu hết đồng đen vào tay nải, rồi ngả nón biến thành thuyền, vượt biển mà về Đại Việt. Khi về nước, ông đem toàn bộ số đồng đó, tô tượng, đúc chuông, trong đó có một quả chuông rất lớn, tiếng chuông ngân xa tận phương Bắc. Lúc bấy giờ tại phương Bắc, có con trâu vàng bị nhốt, nghe tiếng chuông tưởng tiếng mẹ gọi, liền chạy từ phương Bắc về nước ta. Nó cứ tưởng chuông là mẹ, nên chạy quanh chuông, làm sụt lún cả một vùng, làm cả trâu và chuông cùng biến mất. Vùng đất sụt lún đó gọi là hồ Kim Ngưu, tức hồ Tây ngày nay. Người dân Tây Hồ từ đó bảo nhau, hễ nhà nào sinh được 10 người con trai, thì xuống hồ sẽ vớt được chuông và trâu vàng. Có một nhà nọ, sinh được 9 người con trai, còn nhà láng giềng thì không may bạo bệnh mất sớm, để lại một người con trai. Thế là chàng trai mồ côi, về ở với nhà hàng xóm, coi họ như cha mẹ, thành ra nhà nọ có đủ 10 người con trai. Đến tuổi trưởng thành, 10 anh em bảo nhau, xin phép cha mẹ ra hồ tìm chuông, và quả nhiên họ vớt được chuông. Khi chuông mang được đến gần bờ, 9 anh em cứ mải bàn tán, đến thành quả đạt được, mà quên không nhắc đến người em nuôi. Vì tủi thân, nên chàng trai mồ côi thoáng mất tập trung, để tuột tay, và thế là quả chuông lại rơi xuống hồ, mất tăm không sao tìm thấy nữa. Có thể đây là câu chuyện nhằm mục đích răn dạy, tinh thần đoàn kết đùm bọc lẫn nhau của người xưa, hoặc chăng chỉ là câu chuyện cổ tích. Châu vàng mãi là truyền thuyết, nhưng có một sự thật mà từ xa xưa, người dân Quảng An không lý giải nổi. Dù là vùng trồng lúa nước, nhưng nhân dân Quảng An và Tây Hồ xưa chỉ có thể dùng bò để đi cày, vì hễ nhà nào nuôi trâu, không hiểu nổi vì sao cứ năn cành ra chết. Nên các cụ già trong làng thường bảo nhau rằng, vì làng có thờ thần trâu vàng, việc bắt các cụ trâu đi cày là phạm vào điều kỵ. Vì vậy từ xa xưa, như luật bất thành văn, người dân nơi đây chỉ dùng bò và sức người để cày ruộng.